Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, người xưa thường nói trăm cái phúc nhà vợ không gánh nổi cái nợ nhà chồng. Cuộc sống hôn nhân, nhất là cảnh làm dâu, đôi khi không chỉ là chuyện tình yêu mà còn là câu chuyện của sự thấu hiểu, nhẫn nhịn, hy sinh và chịu đựng. Nhưng liệu những hy sinh ấy có mang lại hạnh phúc hay chỉ đẩy con người ta vào những mệt mỏi, đau thương? Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Nhân quả tới sớm của tác giả Vũ Minh Hằng. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật ý nghĩa và đừng quên ủng hộ kênh bằng cách nhấn đăng ký, bình luận dưới video này quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Dung vừa bước xuống xe, hít một hơi sâu, cô cảm nhận được không khí trong lành của vùng quê mà cô đã rời xa bao năm. Dưới cái nắng chiều chói chang, cô bước nhanh về phía quầy hoa của bà Tám trước cổng chợ. Mỗi bước chân trên con đường quen thuộc như kéo cô về với những ký ức êm đềm nhưng cũng đầy sóng gió. Cô không thể ngờ rằng những câu chuyện đã tưởng như là ở quá khứ, những gương mặt thân thuộc và những lời đồn đại xấu xa vẫn đang chờ đợi cô ở nơi này. Cháu chào bác bán cho cháu chục bông cúc ạ. Dung vừa bước xuống xe, cô nhanh chân chạy tới hàng bà Tám bán hoa trước cổng chợ. Dung đấy à con? Nay về giỗ mẹ hả? Mẹ mày ngày xưa thích cúc lắm đấy. Những lời nói ấy như một tiếng chuông vang lên giữa không gian yên bình, kéo Dung trở lại thực tại. Bà Tám nhận ra người quen thì vồn vã hỏi chuyện. Tay bà nhặt lựa bó cúc đẹp nhất, rút tờ báo cuốn ngồng hoa bó lại rồi đưa cho Dung. Đây, bác gửi về thắp hương cho mẹ, bác không lấy tiền đâu. Dạ cháu cảm ơn, nhưng bác cho cháu gửi tiền ạ. Bác cũng phải đi mua về chứ có làm ra đâu được. Dung dúi vào tay bác tờ tiền 50 rồi chào bác bước sang hàng trái cây. Thôi, vậy bác nhận tiền vậy, nhưng mà có 30.000 thôi. Đây, bác trả lại tiền thừa này. À mà con trai biết làm gì rồi? Mà hình như lại bầu đứa nữa hả cháu? Bà Tám chìa cho Dung tờ 20.000 rồi ngó ngó cái bụng 5 tháng của cô mà hỏi. Dạ cháu bầu đứa thứ hai đấy bác, siêu âm con gái rồi bác ạ. Dung hồ hởi khoe. Cu lớn nhà cháu nói sõi và chạy giỏi rồi ạ. Nó đang ngồi trên xe với bố nó kia kìa. Thằng bé đang nhòm qua cửa xe dõi theo bóng mẹ, thấy mẹ chỉ tay về phía mình thì reo. Mẹ mua bim bim cho con. Được rồi, để mẹ mua bim cho. Ngoan nhá. Mấy bà đi chợ chợt nhận ra người cùng làng, liền dừng lại hỏi chuyện. Bà Gấm hàng xóm nhà chồng cũ của Dung vỗ vai cô hỏi. Sắp đứa thứ hai rồi hả cháu? Chúc mừng cháu nhá. Mày thế, có bỏ nhà ấy thì mày mới được như này con ạ. Chứ mà cứ cố bám thì giờ sao có con bổng con dắt thế này chứ. Đúng là ông trời có mắt cả đấy con ạ. Mày béo và xinh hơn ngày xưa nhá. Ôi cái nhà đấy thật đức quá. Quả đến rồi đấy. Kia kìa, tôi vừa ngồi chọn cá cùng hàng dưới kia kìa. Khiếp, điều toa và gian lắm. Cân người ta cân đủ rồi mà còn đẻ ra nhón thêm 2 con to tướng mới chịu. Bà Hào dề môi tiếp chuyện. Ôi giời, cái con mẹ ấy ai mà ưa được chứ. Gặp vía thì phải tránh cho xa. Điều tòa ngoà ngoắt có tiếng. Nọ còn bốc trộm lạc nhà em tôi đấy các bà ạ. 2 nhà cạnh nhau nhổ lạc xong em tôi bó lại để trên bờ. Quay đi quay lại đã mất 1 bó. Nó nhìn thấy đang chẳng lên xe đạp điện nó mới chạy sang. Nó chỉ cái dây nhựa xanh nó nối từ dây bó thùng gạch men nhà nó mới lát xong. Còn nhà chị ta thì bó bằng dây vàng. Vậy mà còn gân cổ lên cãi là bốc nhầm thôi. Nhầm ăn ngựa như thế ai mà chẳng muốn nhầm. À mà hồi ấy nó ăn không nửa cây vàng cưới của cháu thật đấy hả? Mỗi người một câu dồn dập hỏi khiến Dung ngại quá. Cô không muốn chuyện gia đình mình bị khao kháo nơi chợ búa nên cười trừ. Trả tiền túi cam rồi vội vã quay lại xe mà không kịp mua bim bim cho con. Bởi cô vừa nhìn thấy bà Liên, mẹ chồng cũ đang nghiêng nón né qua mấy người đang hỏi chuyện cô. Bà Liên da vàng bụng, gầy sọp, tóc bạc quá nửa đầu, trước ngực cài băng đen vội vã cụp nón, bước như chạy qua đám người nhiều chuyện. Vậy mà đi tít xa bà Liên vẫn còn nghe thấy tiếng ai đó gióng giả theo. Ông trời có mắt cả đấy bà con ạ. Lão chồng nhu nhược ngỏm rồi, thằng con thì rượu trẻ bê tha.
Con vợ sau béo như con trâu trương, chỉ ăn với chơi. Mà có nó mới trị được cái con mẹ ấy đấy các bà. Những ký ức cũ chợt ùa về trước mắt Dung như một thước phim quay chậm. Bà Liên tấp tành về đến nhà, ném cái nón xuống góc thềm thay vì treo lên cái đinh trên tường. Tú, con trai bà, đang ngồi ôm điện thoại trên chiếc trường kỷ trong nhà, không thèm ngẩng lên nhìn mẹ. Nó lý nhí chào. Mẹ đi chợ về rồi đấy à? Có mua cá không thế? Cá cái bề hê bà đây này. Suốt ngày chỉ biết ăn với đánh điện tử. Mày định ăn bám tao đến bao giờ hả cái thằng giời đánh kia? Còn cái con vợ mày nữa, giờ này vẫn còn ngủ trương xác lên à? Chưa đủ tạ hay sao mà ngủ lắm thế hả cái con kia? Sao chúng mày không đi tìm việc mà làm? Các công ty người ta đang tuyển dụng ầm ầm lên kia kìa. Ô hay, mẹ bảo với con là lấy con trai mẹ chỉ cần ăn với chơi rồi đẻ cho mẹ đứa cháu là xong. Mẹ nuôi tất cơ mà. Sao mẹ nuốt lời nhanh thế? Mà chúng con đi công ty làm sao được, phải ở nhà nghỉ ngơi, bồi dưỡng còn đi sàng lọc mẹ ạ. Thế mẹ tưởng mỗi lần đi như thế, ngoài tiền mẹ đưa, chúng con không đau đớn khổ sở hay sao? Mẹ thật là... Đào từ trong phòng ngủ bước ra. Cô ta trắng trẻo và phộ phệ, cân vội cũng được 70 cân không hết. Cái áo ngủ 2 dây trễ xuống vai, bộ ngực núng nính như 2 trái dừa xiêm, cặp đùi như 2 thân cây chuối hột, đầu tóc bù xù, vừa ngáp vừa cãi lại bà mẹ chồng. Mới cách đây 5 năm sang tận nhà cô véo von ngọt nhạt, nài nỉ, thí thỏn cô với đủ những lời đường mật, với bao dự tính tương lai. Sao mới có 5 năm mà thay đổi nhanh thế? Bà tưởng cô cũng hiền lành, nhu nhược, nhẫn nhịn như cái con Dung kia á. Còn lâu nhá, con Dung nó tuổi xỉu thì hiền, chứ Đào tuổi dần thì cứ đợi đấy. Lờ mờ là Đào táp cho tới số luôn. Đào lại nhớ hôm bà Liên biết Đào không phải tuổi mão như bà nghĩ, mà là tuổi dần. Bà đã sững sờ đánh rơi cả con dao đang cầm trên tay xuống đất. Lưỡi dao bập vào cạnh chân bà chảy toang cả máu, mà bà vẫn không tin. Sao con tuổi dần chứ không phải tuổi mão à? Mẹ lại cứ tưởng con tuổi mão. Bảo sao hai đứa không hợp, không sinh được con rồi. Nhìn bà tái xám mặt mày, miệng lắp bắp mà Đào cười khẩy. Tuổi nào mà chả không đẻ được, khi nòng nọc của con trai bà toàn dị dạng với cụt đuôi. Hóa ra bà Liên tưởng Đào tuổi mão, nên khi bà đi rút lá số, thấy mệnh hai đứa hợp nhau thì mừng lắm, quyết lôi kéo bằng được cô con gái nhà hàng xóm mới ly dị chồng 2 tháng về làm dâu nhà mình. Chả là Đào đã kết hôn và có 2 đứa con trai, đứa lên 8, đứa lên 6. Nhà chồng cũng thương yêu, quý mến và chiều cô lắm. Chồng đi Hàn gửi tiền về nuôi vợ con, nên Đào chỉ việc ở nhà nuôi con mà chẳng cần phải làm gì. Nhưng rồi một ngày đẹp trời, bà mẹ chồng Đào phát hiện cô con dâu trắng như bột, béo tốt phây phây, đang chơi trò trèo cột với một gã thanh niên sau nhà. Gã này vốn là bạn thân với con trai bà, thi thoảng sang sửa điện hay đồ đạc giúp gia đình. Gã cũng có vợ con, lại rất ngoan hiền, nên không ai nghĩ hai đứa tỏm tem với nhau như thế. Sự việc vỡ lở, gia đình lại ở nông thôn. Điều tiếng con dâu dắt dai về nhà khiến cả gia đình chồng không chịu nổi nỗi nhục nhã, đã bắt con trai về ly hôn ngay lập tức. Ly hôn thì ly hôn, Đào sợ gì? Trẻ đẹp xinh tươi mỡ màng, lại có khoản vốn 1 tỷ sau ly hôn, lấy đâu mà trả được chồng. 2 đứa con thì nhà chồng nuôi, có gì ràng buộc vướng víu đâu. Khéo còn lấy được cả giai tân đấy chứ đùa. Đàn bà con gái thời nay đang khan hiếm như lá bảng mùa đông kia mà. Vậy mà Đào bỏ chồng về nhà đẻ được 2 tháng, lại lấy chồng cùng làng đẹp trai, nhà 2 lô đất mặt đường mới ly hôn vì con vợ không biết đẻ. Nhưng khổ nỗi, lấy nhau hơn năm trời vẫn không thấy cái bụng nẩn nẫn mỡ của Đào nó phồng lên. Lúc này gia đình bà Liên mới tá hỏa, đưa con trai đi kiểm tra. Hóa ra là nòng nọc của ông con trai vàng bạc của bà, con thì dị dạng 2 đầu, con thì không đuôi. Thôi thì biết nguyên căn, khoa học lại phát triển, tiền nhà bà cũng dư, lo gì. Cứ ăn uống tầm bổ rồi đi sàng lọc. Những tưởng cứ có tiền là sẽ làm được ngay, ai dè. 5 lần 7 lượt, cái bụng của con dâu ngày một to, nhưng mà là to tướng mỡ. Lúc mới tái hôn Đào được 60 kg, sau 2 năm Đào lên 70 và cứ thế nhích dần. Đứa cháu đích tôn của bà vẫn chẳng thấy tăm hơi đâu.
Đúng lúc này ông Liên chồng bà bỗng đổ bệnh ung thư gan. Dung, con Dung đâu rồi? Làm cái gì mà lề mề dở dẫm mãi không lên dọn bàn cho khách thế? Dung đang dùng muôi gạt cháo từ các bát khách ăn không hết vào xô nước gạo. Gạt hết rồi cô lại tráng bát vào thùng nước, rồi mới thả sang cái chậu to để ngâm. Tí hết khách sẽ rửa thì nghe tiếng mẹ chồng gắt gỏng gọi vọng xuống. Cô vội vàng đáp lời: Dạ dạ, con lên ngay đây ạ. Cô cẩn thận và tiết kiệm như thế cũng là bởi có lần vội vàng đã bê cả chồng bát lẫn cháo dư thả vào chậu nước, thì mẹ chồng cô chu chéo mắng cho: Ôi giời ơi, con nhà lính tính nhà quan, trong bát còn bao nhiêu là cháo mà mày đổ hết đi thế hả con kia? Của ngọc thực mà mày phung phí thế hả? Nhà mày giàu có dư thừa nên mày không biết sót của giời à? Bảo sao cứ độc mãi. Thật nhà tao vô phúc quá mà. Nghe mẹ chồng mắng xa xả, Dung sợ rúm cả người vào. Chuyện cô làm dâu đã 5 năm chưa bầu bì chưa đẻ gì, đúng là cái tội lớn quá mà. Các cụ đã dạy, cây độc không trái, gái độc không con. Lại nữa hoàn cảnh nhà cô thật éo le, cha mẹ đều mất sớm, hai anh em nương dựa vào nhau. Rồi anh trai cũng là người đứng ra cưới chồng cho cô. Năm cô 20 tuổi, gia cảnh éo le, nên lúc nào cô cũng sợ mẹ chồng như sợ cọp. Chỉ nơm nớp lo mẹ chồng đuổi thì biết đi đâu về đâu. Giả sử còn bố mẹ thì bảo còn về nương dựa. Đây cha mẹ mất, anh có gia đình, còn vợ còn con nữa chứ. Thôi cứ thực hiện câu bà nội dạy: xuất giá tòng phu, phu tử tòng tử. Mà khốn nạn cho cái thân cô, rõ người ngợm cũng xinh xắn, điện nước đầy đủ, chu kỳ 10 tháng như 10 đều chằn chặn, đúng ngày đúng tháng, tươi tắn chứ có phải đứt quãng hay sạm xỉn gì cho cam. Vậy mà suốt mấy năm làm vợ, cô vẫn cứ phẳng lì cái bụng con gái đi lấy chồng, mong mỏi có đứa con mà dựa. Thế mà ông trời chưa thương, cứ để cô trơ khấc lủi thủi. Thôi đành cắm mặt mà làm cho quên cảm giác tội lỗi như mẹ chồng xa xả mỗi ngày. Mọi khi quán cháo đêm nhà cô mở cửa từ 10 giờ đêm đến tầm 2-3 giờ sáng là hết sạch. Lúc đó trên nhà mẹ chồng và chồng sẽ thu dọn bàn ghế, và cô sẽ rửa hết chậu bát đĩa, xong nồi to đùng rồi đi ngủ. Thường là cô sẽ dọn xong và lên giường chồng sau cả tiếng đồng hồ. Lúc này người đã mệt và cơn buồn ngủ của tuổi trẻ đã kéo sụp hai mí mắt xuống, nên khi bàn tay chồng lùa vào áo, cô cũng mặc kệ, mắt díu lại, chẳng hơi đâu mà hào hứng đáp lại cơn say tình của gã trai trẻ. Còn gã, mặc dù thấy vợ uể oải, gã vẫn đang khát thèm cảm giác phê pha của ái tình. Vậy là kệ con vợ có hào hứng hay thở ơ, gã cứ phải lăn lên lộn xuống, nhún nhảy dập dềnh một thôi một hồi, cho cái thằng người nó sướng đến run rẩy, đến đê mê, rồi mới ngáy kho kho, cho tận 7 giờ sáng mới dậy thay bố đứng quầy bán hàng. Còn Dung, mặc dù dọn xong muộn, nhưng vẫn đúng 5 giờ là phải dậy nhận đồ rồi sơ chế, phụ với bố mẹ chồng bán bún buổi sáng. Nhà chồng Dung sáng thì bán bún, tầm 9 giờ là hết hàng, bố mẹ và chồng đi nghỉ, dọn dẹp rửa bát là cô con dâu tất tật đảm nhiệm. Xong lúc nào thì nghỉ lúc đó, đêm lại mở cửa bán cháo đêm. Vòng quay mỗi ngày như thế, nhàn quá còn gì. Mặt hàng đẹp, bún ngon, cháo ngon, nên quán lúc nào cũng đông khách. Bố chồng Dung bản tính hiền lành, những việc nặng như bưng bê, chặt xương, rửa xương, rồi canh bếp ninh xương một tay ông đảm nhận. Hai vợ chồng có mỗi thằng con trai mảnh mai nên cũng không ép nó làm nhiều. Nhưng con vợ nó kia béo tốt, khúc nào ra khúc ấy. Con cái thì chả thấy gì, thì phải thức khuya dậy sớm mà làm. Làm ra thì cũng là của chúng mày, chứ chúng tao già chết có tha đi được đâu. Thế là tiền vào túi bà Liên năm trước, năm sau xã bán đất bà mua luôn, cũng vay mượn thêm rồi làm trả dần. Quay đi ngoảnh lại 5 năm về làm dâu, Dung thấy mẹ chồng mua được 2 mảnh đất mặt đường. Tuy xa khu dân cư đang ở, nhưng tương lai cứ gọi là tiền tỷ cả đấy. Trả của chúng nó thì của ai? Lúc nào gặp ai hỏi thì bà Liên lại giang giang tuyên bố, và Dung thì cứ cặm cụi mà làm. Đấy, bố mẹ trả công 2 mảnh đất đấy, chịu khó mà làm. Đây, thuốc đây,
bỏ vào ấm mà sắc rồi nhớ mà uống cho đúng giờ đấy. Tốn bao nhiêu tiền thuốc rồi mà cứ tẩn tẫn thế kìa. Bà Liên vứt bịch thuốc bắc vừa xuống. Thầy Nam Lạng cắt mang về cho con dâu. Còn cái bịch hoàn tán này thì ngày 10 viên, uống trước khi đi ngủ. Nhớ vệ sinh sạch sẽ rồi mới quan hệ đấy. Đúng là con nhà không có cha mẹ nên chả ai dạy dỗ. Đường ăn ở vệ sinh cũng phải để mẹ chồng nhắc mới làm. Bà rể môi khinh khỉnh khi nói những câu sóc óc. Dung rơm rớm nước mắt, đưa tay cầm túi thuốc rồi lý nhí chào mẹ chồng. Có lẽ từ lúc lên năm, cô được bố mẹ đưa về ở cùng bà nội. Cô đã được chứng kiến nhiều lần bà nội mắng mỏ, chửi bới mẹ cô. Nên mặc nhiên trong lòng cô nghĩ, đàn bà ai cũng phải chịu cảnh làm dâu như nhau. Các bà mẹ chồng quê luôn quan niệm, mất tiền mua mâm, bà đâm cho thủng, mất tiền mua thúng, bà đựng cho mòn. Nên việc bắt ne bắt nẹt hay mắng chửi con dâu là chuyện đương nhiên rồi. Đấy là bố Đông của Dung còn biết bênh vực vợ, chứ không như bác Chí, hiền lành hãi mẹ một phép, chẳng biết bảo vệ vợ. Ngay cả lúc bà nội túm tóc, dùi đầu bác dâu đánh cho tơi bời. Sau bác Dung kiên quyết, dắt các anh chị ra riêng thì mới yên. Còn mẹ Dung vốn cũng thẳng tính. Bố Đông của Dung lại nóng như Trương Phi. Có lần thấy vợ và mẹ đối ra đối giản cháo chẹt nhau, bố đã rút con dao bầu trong bếp ra, đặt vào tay bà, lại đặt luôn tay mẹ Dung cái kéo mới mua. Đây, hai người không phải cãi nhau nữa. Người dùng dao, người cùng kéo đâm, chém vào tôi đây này, để tôi chết đi rồi hai người tha hồ mà cãi nhau. Cái cảnh ông cầm tay, hai người một là mẹ, một là vợ dí dao, kéo đến chảy cả máu cổ, ngực ra, ám ảnh con bé Dung tới tận sau này. Sau vụ đó hai người mới bớt hẳn cái cọ nhau. Bà nội Dung chỉ dám lùng bùng chửi rủa con dâu lúc con trai không có nhà. Ngay nhà hàng xóm bên hông nhà Dung cũng thế còn gì. Bác lấy chồng về nhà bác Tâm, lấy nhau cả chục năm không sinh nở gì, nên bác hay được ăn chửi lắm. Cái câu cây độc không trái, gái độc không con, Dung nghe từ năm ấy đến nay lại ứng vào mình. Năm Dung 12 tuổi, Dung còn thấy bà cụ Tử bê cả chậu cám đang bốc khói hất vào người bác Mơ. May mà nhà gần ao nên bác Tâm lôi vợ xuống ao gì mới không bị bỏng. Rồi hai bác cũng dắt nhau đi tận Lâm Đồng tận 20 năm sau. Lúc bà cụ Tử mất, hai bác mới chịu về. Họ dắt theo một đứa trẻ hơn 10 tuổi. Ngày đầu là con nuôi bác Tâm nhặt trên dãy cà phê đưa về nuôi. Vậy nên cái việc mẹ chồng mắng mỏ, cay nghiệt với con dâu là lẽ thường, ai chả thế. 5 năm sau khi kết hôn, Dung vẫn không sinh nở. Lúc này có người mách bà Liên đưa hai đứa đi khám xem, phải đứa nào thì chữa đứa ấy, hoặc làm phúc nhận nuôi một đứa trẻ lấy khước. May ra đẻ được như xưa cụ Bải xóm dưới đã làm. Hồi xưa hai cụ lấy nhau mấy năm không có con cái, nhằm lúc nạn đói khắp nơi, người chết như ngả dạ, thì cụ ông dắt về một đứa trẻ chừng 5-6 tuổi. Ai cũng bảo, đang đói khổ thế này, lo cho mình còn trả xong lại còn đi rước nợ về nhà. Vậy nhưng 2 năm sau thì cụ Bài bà đẻ ra ông Lẹm, rồi bà Lai, ông Lài, ông Luận. Sau đó cả nhà cứ thế giàu lên ầm ầm. Hai cụ sống sướng, sống thọ tận 100 tuổi mới quy tiên. Các ông bà vẫn sống rất khỏe mạnh, con đàn cháu đống, và tình cảm không phân biệt con nuôi con đẻ. Nhiều người nói ấy là của ông gieo phúc mới được như thế. Thế nhưng khi Dung bàn với chồng vụ xin con nuôi, bà Liên đã gầm lên: Cấm, tao cấm chúng mày rước ma ở đâu về. Chịu khó uống thuốc rồi vệ sinh sạch sẽ là đẻ được, chứ có làm sao đâu. Mẹ ơi, mai hội họp lớp con họp mặt ở dưới Hải Thịnh, mẹ cho con nghỉ 1 ngày để đi nhá. Với lại mẹ cho con xin 500.000, đóng quỹ 300, 200 cầm đi tiêu. Bê rượu bát đầy hự đặt lên giá phơi. Dung lau tay vào mảnh khăn rồi nhỏ nhẹ ngỏ lời với mẹ chồng. Bà Liên đang chẻ nốt mớ hành hoa chuẩn bị cho buổi đêm bán hàng, ngẩng lên nhìn Dung lạ lắm. Cái gì? Họp lớp á? Lại họp lớp ở tận Hải Thịnh á? Đàn bà con gái có chồng rồi lớp liếc cái gì? Có mà lấy cớ để đi cặp bồ thì có. Không đi đâu hết. Mai là ngày lễ, khách đông nghỉ thì ai làm? Lại còn đòi xin tận 500.000. Mày làm như là đi ăn cướp ra tiền đấy. Không đi đâu hết. Sáng mai bán hàng, chiều mai tao cho 200. Hai vợ chồng đèo nhau lên thành phố mà chơi, thế là được rồi.
Mà tháng này chưa thấy tháng, liệu có gì không đấy? Nếu có là phải báo ngay để tôi còn cắt thuốc an thai. Bà Liên chìa rổ hành đang cắt dở cho con dâu, rồi phủi quần đứng dậy. Mẹ! Dung la lên, tiếng la khá to khiến bà Liên giật mình. Mẹ quá đáng vừa thôi. 6 năm qua con nhẫn nhịn mẹ nhiều lắm rồi. 6 năm lấy chồng, con có được nghỉ ngày nào đi chơi với bạn bè đâu. Con làm cho bố mẹ nuôi chúng con, nhưng đã bao giờ bố mẹ cho chúng con lấy 500 ngàn chưa? Hay là chỉ 100, 200? Con mua quần áo gì cũng phải ngửa tay xin mẹ. Vậy con có khác gì ô xin không công? Nếu vậy từ mai chúng con ăn riêng, con lên Hà Nội rửa bát thuê cho anh con, tháng cũng được 3-4 triệu. Dung làm một hồi khiến bà Liên há hốc mồm ngạc nhiên. À, con này láo quá nhỉ? Mày dám cãi tao thế à? Mày tưởng mày làm không công đấy hả? Mày xem, thuốc cắt cho mày suốt mấy năm nay biết bao nhiêu tiền mày có biết không? Liệu tiền công của mày có đủ trả tiền thuốc cho tao không? Mẹ! Tú chồng Dung từ trong nhà vệ sinh bước ra, gã lào bào. Ui, nó muốn đi họp lớp thì mẹ cho nó đi. Nó xin có 500 thì mẹ cho nó. Có vậy thôi mà cũng tí tỏi lên, nhức hết cả đầu. Đi ý cũng không yên. À, cái thằng này, mày cũng to gan rồi nhỉ? Mày đội vợ mày lên đầu từ bao giờ thế hả con? Mày ngu lắm. Nó đi họp lớp, rồi gặp thằng nọ thằng kia, rồi nó cũng cắm sừng lên đầu mày lúc nào. Lúc ấy có mà trắng mắt ra. Mẹ không được xúc phạm con như thế. Con không có cái tính ấy. Mấy năm qua các bạn con họp lớp trên Hà Nội, năm nay chúng nó tổ chức ở quê thì mới rủ con đi. Con xin nghỉ có 1 buổi. Bát đũa mẹ cứ ngâm đấy, chiều tối về con rửa. Còn nộp quỹ đã 300 rồi, con xin thêm 200. Đi chơi nếu có mực hay tôm ngon, con mua về, chứ có phải con xin để tiêu hoang cho bản thân đâu mẹ. Dung ngấn nước mắt, cố phân bua. Những tưởng nghe con trai con dâu nói thế thì bà chấp nhận. Nhưng không, bà gầm lên, hất cả dầu hành trên tay Dung xuống đất. Tao đã bảo là không đi là không đi. Gương tài liếp bao gia đình tan nát về cái vụ họp lớp họp lủng rồi kia kìa. Tao cứ phòng còn hơn là trống. Mày không mở mắt ra xem vụ cái con Thanh vợ thằng Hào đấy hả? Đấy, 45 tuổi rồi đấy. Đi họp lớp cấp 3 tận Quảng Ninh 2 ngày 1 đêm. Rồi ngủ với cái thằng Quốc người yêu cũ con em thằng Hào học cùng lớp bắt được, rồi về bỏ nhau đấy. Mà nó già rồi, có dâu có rể, cháu nội cháu ngoại rồi, chứ có phải trẻ đâu. Đi họp lớp có cái cớ để chúng mày hẹn hò ôn lại chuyện ngày xưa. Tao thích mày, mày thích thằng kia. Cứ thế rồi ơi với nhau. Cuối cùng là dắt nhau vào nhà nghỉ ngủ với nhau. Chứ tao còn lạ gì. Không có đi đâu hết. À, mà mày vừa nói gì? Mày đòi ra ở riêng á? Không có cái mùa xuân đấy đâu con. Nhà này có 1 đứa con, đói no cũng 1 nồi. Không có cái kiểu vô phúc như nhà mày, mỗi người 1 nồi đâu. Mày đừng có mơ. Nếu mẹ không cho chúng con ăn riêng thì từ tháng sau mẹ trả lương cho chúng con. Trừ tiền ăn đi mẹ trả cho chúng con như mẹ đi thuê người ấy, để chúng con còn gom tiền lên Hà Nội khám. Nếu do anh ấy thì con còn đặt lịch sàng lọc, chứ không uống mấy thứ thuốc bắc gì của mẹ nữa. Con uống mãi, con sợ lắm rồi. Mà đã chắc gì do con mà mẹ cứ đổ tại cho con. Dung gân cổ lên cãi lại. Đây là lần đầu tiên Dung cãi lại mẹ. Có lẽ gan này to bất dưng là do dì của Dung tác động. Chẳng là chiều tối qua vào bà ngoại chơi, Dung gặp dì út ở thành phố Hồ Chí Minh mới về. Dì hỏi cháu chuyện kinh tế rồi con cái. Sau đó dì phân tích cho cháu nghe chuyện muộn con chưa chắc đã phải do mình, vì tỷ lệ vô sinh ở nam giới thời nay nhiều lắm. Khi hỏi hai vợ chồng tích cóp được bao nhiêu thì dì té ngửa khi biết cháu chả có xu nào trong túi. Ngay cả cái dây chuyền 3 chỉ của hồi môn các dì cậu cho hôm cưới, cái lắc 2 chỉ anh trai cho, mẹ chồng Dung cũng cầm hộ ngay từ lúc cưới xong. Dì lắc đầu xót xa. Đứa cháu thiệt thòi đủ đường. Cha mẹ mất sớm, đi lấy chồng thì khác gì ô xin không công thế này. Dì cạo cho cháu gái một trận, rồi nhắc cháu phải biết chăm lo thu quén cho bản thân, kẻo một mai có chuyện gì lại ra đi tay trắng. Và anh trai của Dung hôm trước về quê nói tìm người phụ quán, giờ cơm nuôi tháng cũng phải trả 3-4 triệu. Sao vợ chồng mày lại chả có xu nào thế? Thế là nay cô như chiếc lò xo bị nén hết cỡ, bỗng bật lại. Tú, mày ngồi đấy làm gì thế? Tao vừa nhìn thấy con vợ mày ngồi sau xe con dì nó đi phố. Ai cho phép nó đi mà dám đi?
Còn cái nhà vô phương vô phép vậy, đúng là cái loại không cha không mẹ nó mà dạy thế. Bà Liên phóng xe về tới cửa đã quát tháo ầm ĩ. Lúc này ông Liên đang rửa chậu xương mới ngẩng lên hắng giọng: Sao lúc nào bà cũng thích ầm ĩ lên thế? Con Dung nó xin phép tôi vào nhà bà ngoại ngủ, sáng mai đi họp lớp với bạn sớm, tôi cho nó đi đấy. Mà bà cũng khó khăn với nó vừa vừa phải thôi. Cùng làng cùng nước với nhau, óc ách nó vừa thôi kẻo người làng người ta chửi cho. Bố mẹ nó mất sớm, bà biết trước rồi còn gì. Thương nó chả hết, sao cứ phải xóc xỉa nó vậy? Qua tôi gặp dì nó ngỏ ý xin cho vợ chồng nó dựng cái quán trên đất mua kia kìa, để vợ chồng nó ở riêng rèn tính tự lập. Tôi thấy nó cũng hợp lý, bà xem thế nào? Cái gì? Cái còn đi ấy hồi xưa là bồ của ông à? Sao nó nói cái gì ông cũng nghe theo thế hả? Tôi nghe nói nó đang ly thân với chồng nó đấy. Ông liệu cái phần hồn, lén phén với nó là tôi cắt cả cụm cho chó ăn. Bà Liên lại gào lên choang choác. Bà cay lắm. Nhớ năm xưa lúc ông đến nhà bà chơi, có kể chuyện trước đây tán tỉnh cô ái xóm trong, nhưng cô ấy từ chối và lấy gã Hòa trong xã bên. Sau rồi cả hai lên thủ đô lập nghiệp, nghe đầu nhà giàu lắm. Lúc ấy bà cũng thèm được như ái lắm. Kém bà tận 5 tuổi mà sướng thế, lấy chồng giàu, có xe máy phóng xé đường làng, trong khi bà còn đang lọc cọc xe đạp. Lúc đó ông Liên vui miệng kể chuyện mà không nghĩ bà vợ yêu quý của mình găm từ đấy. Lúc con trai về thưa chuyện yêu con bé Dung, cháu cô ái, bà đã nhăn mặt bảo: Gái làng chết hết sao mà mày yêu nó, còn chết cha chết mẹ ấy. Nghe vợ nói những lời cay nghiệt, ông cũng buồn lắm, nhắc bà con trẻ yêu ai thì cho nó lấy, đừng cấm cản làm gì, tội nghiệp chúng nó. Rồi ông nhớ chuyện thằng bé trong làng cha mẹ mất sớm, yêu con bé làng bên, nhà gái cấm cản không cho yêu, hai đứa chót dại bẩu ra về xin cưới. Không ngờ bà mẹ con bé bắt con gái phải đi phá thai. Cái thai đã 5 tháng lại phá chui, kết quả là chết cả hai mạng người. Cô người yêu quá đau buồn xuống mộ nằm khóc cả đêm. Gia đình tìm về nhốt vào trong phòng. Vậy mà bà nội đi chợ có hơn tiếng đồng hồ, về thấy cháu đã treo cổ bằng dây giày lên song cửa chết rồi. Thật đau đớn xiết bao. Hôm ông cùng dân làng đưa xác thằng bé ra đồng, mọi người quyết định đặt hai mộ cạnh nhau. Thôi thì sống chẳng lấy được nhau, thì chết nằm gần cho đỡ tuổi. Ông cứ ám ảnh mãi hai ngôi mộ hoa trắng liền kề mà xót xa. Làm sao các bậc cha mẹ lại cứ vì cái tôi, cái ích kỷ để cuối cùng con cái mình là người phải gánh chịu. Bản thân ông cũng đã nhiều lần nhắc nhở vợ đừng xét nét, bắt bẻ con dâu quá. Nhưng bà vốn đành hanh từ xưa, thật khó thay đổi. Mà ông cho nó bao nhiêu tiền đấy? Bà Liên mở chai nước lạnh trong tủ ra tu một hơi. Thời tiết năm nay đến nực, mới cuối tháng 4 mà sao nóng ức oi nồng thế cơ chứ. Tôi cho nó 1 triệu, bảo con đi mua vài bộ quần áo đẹp mà mặc, chứ đi gặp bạn bè ôi sủi quá cũng không nên. Cái gì? Cho 1 triệu? Ông to gan nhỉ? Thế thì tháng này ông cắt nhậu mà bù vào. Mà tôi nói luôn với cả ông nhá, không có ăn riêng hay ở riêng gì hết. 2 mảnh đất ấy để nguyên đấy cho tôi, được giá tôi bán, tôi gom tiền mua nhà Hà Nội, éo vào cái đất ở quê tạm này nữa. Thì tôi cắt nhậu, báo gì cái món lòng của bà mà nhậu với chả nhẹt. Hè nóng bát cơm canh cà là xong. Còn bà thích đi Hà Nội thì bà đi một mình đi, tôi không đi đâu hết nhá. Ông Liên bắc nồi xương lên bếp rồi ra võng nằm hút thuốc. Bà Liên thấy vậy còn lủng bụng một hồi, rồi quay ra quát con trai đang hí hoáy điện thoại: Đi ngủ sớm đi, đêm còn dậy mà bán hàng. Quát con xong bà mới đi lên gác nằm. Vậy là đêm nay bà lại phải vất vả rồi. Dung ngồi thu lu trên chiếc ghế nhựa. Ngoài trời đang mưa rất to, những hạt mưa kia như chiếc roi mây quất ràn rạt vào mái tôn trước quán. Cô thầm nghĩ, những hạt mưa kia hẳn đã từng nằm ở một dòng sông, một hồ nước, con suối, cái giếng hay vũng bùn, lạch nước, gốc cây nào đó. Chúng bị ánh nắng nóng của mặt trời mà bốc lên cao, tạo thành những đám mây trắng xốp bồng bềnh, ngao du khắp nhân gian từ Nam ra Bắc, từ núi cao ra biển sâu, từ châu này sang châu khác. Ở trên cao ấy, nó có nhìn thấy nơi từ đó nó ra đi hay không nhỉ?
Và nó cứ tưởng nó sẽ bồng bềnh cùng chị gió, cùng ông mặt trời đỏ rực, cùng chị Hằng sáng trong mà nhẹ trôi mãi mãi. Nhưng có ngờ đâu, một làn hơi giá lạnh ùa tới. Vậy là đám mây trắng xốp như bông ấy xám xịt rồi lộp bộp rơi xuống, trở về nơi nó sinh ra, lại giọt xuống ao, giọt xuống sông, giọt vào khe rãnh cống rác. Dung lại nghĩ đến thân phận của mình mà xót xa. Cha mẹ mất sớm, anh em nương dựa vào nhau, bà nội khó tính, khó nết. Đến khi gặp rồi yêu Tú, nhà Tú khá giả lại con một. Cô đã tưởng mình sang trang mới, ai dè chăm dâu đổ đầu tằm. Dung chẳng khác gì so với ô xin không công suốt gần 7 năm qua. Dung lại nhớ hôm đám cưới xong, lúc thay váy, tháo vòng vàng lắc tay xuống, mẹ chồng cô đứng cạnh đã bảo: "Con đưa đây, đưa mẹ cất vào két cho, tủ của con không an toàn đâu." Ngây thơ cô đưa luôn cho mẹ. Ngoài cái dây chuyền 3 chỉ vàng các dì cậu, bà ngoại góp tiền mua cho, anh trai và chị dâu sắp cưới cũng trao cho cô em gái cái lắc tay 2 chỉ gọi là quà cưới, thì mẹ chồng cô cũng trang trọng đeo vào cổ cô chiếc kiềng 5 chỉ đánh rỗng to đùng. Nhưng lúc tháo xuống, cô đã làm gãy nên mẹ chồng bảo sẽ đem đi đánh sang nhẫn để sau này dễ bán. Lúc mua 2 mảnh đất, mẹ cũng bảo là mua cho vợ chồng cô, nhưng khi cô hỏi chị họ làm địa chính xã thì chị nói đất đứng tên mẹ chồng hết. Cô lại nhớ đám bạn sáng nay gặp nhau, đứa thì dắt con về dự, đứa thì cưỡi ô tô, đứa nào đứa nấy sang chảnh, điệu đà, làm ăn khấm khá. Cô lại nhớ ra mình đã gượng cười khi bạn hỏi nghe đâu bà mua được 2 mảnh đất ở khu giãn dân rồi hả? Cô cười mà miệng như mếu. Cô lại nhớ tới Lợi con ngoan, nó học y rồi, làm trên bệnh viện bưu điện. Nó bảo bệnh viện đã sàng lọc và cấy cho rất nhiều người vô sinh hiếm muộn thành công rồi. Nó dặn gắng thu xếp rồi đưa chồng lên bệnh viện gặp nó. Nó dẫn sang khoa hiếm muộn khám tổng thể xem hỏng ở đâu thì sửa ở đó. Nghĩ đi nghĩ lại, Dung quyết định vào giường gọi chồng. Anh Tú này, dậy em nói chuyện một tí." "Ôi giời, ngủ đi, mệt bó xử. Này đông khách anh mệt lắm, có gì mai nói đi." "Nhưng mà mai lại bận thì đến bao giờ mới nói được? Em muốn bàn với anh chuyện đi lên Hà Nội khám cả 2 vợ chồng xem cụ thể thế nào, chứ cứ như thế này mãi không được đâu anh." "Ôi giời, khám khiếc gì, anh khỏe như voi đây này. Chẳng qua là tại em không hào hứng đấy thôi. Đầy lần anh làm một mình, em ngủ tít mít như con chó con ấy thì làm sao mà đậu được." "Anh cũng đọc trên mạng rồi, phải cả hai cùng hăng tiết vịt thì mới đậu được." "À, này con vợ xinh đẹp hiền dịu của tôi đi biển xơi hải sản xem có máu hơn không nào." Tú chợt vùng dậy. Đêm qua vắng vợ, gã lang thang mò mẫm vào mạng, và thằng bạn thân nhắn tin hỏi có xem phim Tươi Mát không. Tò mò gã bảo có. Vậy là nó gửi cho cái đường link xem mấy anh Tây làm việc với mấy cô gái rất đẹp. Lần đầu tiên gã được xem nó sống động hấp dẫn đến thế, khiến gã trai chưa đến 30 cứ rộn rạo tưng tửng hết cả người. Vắng vợ cũng có cái hay là gã được xem thoải mái mà không sợ vợ mắng, mà cũng tức khí vì hăng lên lại không có chỗ xả. Và rồi đêm nay vợ gã lại gọi gã giữa đêm. Mặc kệ chuyện vợ cần nói gì, những hình ảnh tươi mát kích thích đêm qua lại hiện lên làm cho cả cái thằng người cứ gọi là nhốn nháo đòi biểu tình. Sức trẻ là nó cứ phải thế chứ. Nào lại đây anh yêu nào." "Nhưng mà em muốn nói chuyện." Dung gắt lên. "Thì làm cái xong rồi nói tiếp. Anh đang nhớ em đây này, nó cũng nhớ em đây này." Tú bạo dạn kéo vợ vào lòng, đặt tay vợ lên cái bộ phận mà ngày thường Dung chẳng hơi sức đâu mà để ý. Có lẽ chưa ăn hải sản nhiều và cũng đang tuổi trẻ hừng hực sinh khí, lại cũng khá lâu rồi cô chưa yêu chồng một cách thực thụ. Bởi mỗi đêm cô đều quá mệt vì làm việc nhà. Thì có khi tại do mình chưa hăng hái thật. Cô lại nhớ con bạn học y thì thào: "Nếu muốn có con thì mày cũng phải thật máu chiến đấy nhá. Mà kinh nghiệm nhà tao đây này, cứ hôm nào ta chủ động khểu lao ấy thì lại tòi ra một đứa. Mà mày cũng phải thay đổi đi, đừng thụ động nữa. Lúc hăng lên, mày cứ lên trên chơi trò cưỡi ngựa cho tao. Từ thế ấy phê nhất và mình chủ động được đại cuộc." Nhớ lời bạn
lại cũng có tí tác dụng của ly bia, của mâm hải sản. Dung bất tung quần áo, chồm người lên chồng. Cả hai lần đầu cùng nhau đua tranh đích hoan lạc một cách cuồng nhiệt và mê loạn nhất. Xong việc cả hai lăn ra ngủ mà quên luôn cả việc cần bàn. Quả đúng như nhiều người phỏng đoán, sau cái đêm bão cấp 13 đổ tại giường nhà Dung thì cô cấn bầu. Biểu hiện nghén rõ rệt đến mức sau có một tuần chậm tháng, cô nôn khan khi ngửi bất cứ thứ gì. Từ mùi cháo trắng, mùi cơm, mùi nước xương hầm, mùi hành tỏi. Chỉ cần phảng qua là cô nôn đến mật xanh mật vàng. Ông Liên là người phát hiện ra và hỏi con dâu: "Con à, hay là con có em bé rồi đấy?" "Dạ." Dung nhận miếng giấy lau miệng của ông đưa cho rồi ngẩn ra. "Ừ nhỉ, sau cái đêm ấy lẽ ra tuần sau là cô tới ngày. Vậy mà mải làm rồi hàng quán đông khách hơn. Do kỳ nghỉ lễ xong, lại vào dịp làng mở hội, khách xa về đông. Sáng 8 giờ đã hết veo thúng bún. Đêm chỉ qua 1 giờ, nồi cháo to đùng cũng hết, nên cô quên mất. Còn bà Liên hình như cũng sợ con dâu đòi ăn riêng, nên cũng mềm mỏng với con dâu hơn. Chả thế mà 2 hôm sau gặp dì Dung ngoài chợ, bà ta đã véo von chào hỏi: "Dì về chơi lâu không? Tối ra ăn cơm với cháu. Nghe nói dì sắp ly hôn à? Đấy, dì xem, đàn bà chúng ta cả đời khổ vì chồng vì con thôi. Ai cũng vun quén cho gia đình. Mà chồng con có biết đấy là đâu đâu. Khi nghèo khó còn tình chồng vợ, khi giàu tí là đổi vợ ngay." Bà nói như là thánh nhân ấy. Chả là chuyện chồng dì Dung đi cặp bồ, có con lớn tướng dì mới biết. Con tiểu tam ấy không biết sợ còn dắt con đến tận nhà đòi bố cho con. Trong khi 2 cô con gái của dì ấy lấy chồng hết cả rồi. Hóa ra ông chồng đáng yêu của dì đã gửi gắm tí hương khói bên ngoài gần chục năm nay. Bảo sao ông ta lại ngoan với dì thế. Dì thích cái gì ông cũng chiều. Nhà mấy lọ bánh, dì cứ mải mê quản lý, mà quên rằng chồng mình ngày càng phong độ, lại còn điệu đà tay chơi. Suốt ngày quần sóc áo trắng, vác gậy đi tennis ten nèo. Thì ra là tén tèn ten với cái bé nhặt bóng, còn ngang nhiên mua nhà cho mẹ con cô ta ở. Bữa ấy dì Dung nửa đêm đau bụng đi ngoài, liền xuống nhà tìm thuốc uống. Lúc đi qua phòng chồng để nói thêm về vợ chồng dì Dung, lão đòi ngủ riêng mấy năm nay vì lý do sức khỏe cho vợ. Hơn 40 tuổi dì Dung đã mãn kinh, rồi mắc bệnh khó ngủ. Chỉ một tiếng động nhỏ cũng khiến dì tỉnh giấc, nên khi thấy vợ không ngủ được, lão chồng dì thương lắm, ôm gối xuống tầng ngủ riêng, bảo toàn sức khỏe cho vợ. Quả thật ngủ một mình thì dì ngủ ngon hơn. Có lẽ đàn bà đến một độ tuổi nào đấy, họ cần sự yên tĩnh chăng? Hé cửa phòng định vào ôm chồng ngủ, vì lâu lâu cũng nhớ chồng. Vừa vào giường thấy điện thoại chồng sáng nhấp nháy tin mới mở ra xem. Ôi trời, lòng tin của dì sụp đổ cái rầm. Đất dưới chân dì sụt như là đất bờ sông. Dì cay đắng khi đọc dòng tin nhắn nóng hôi hổi, cả tin lẫn hình. "Anh à, em ngủ chẳng được vì nhớ anh quá đi." Kèm theo dòng tin là ảnh một cô gái trẻ hở hẳn nửa trên, đang nằm ườn trên giường. Kéo xuống dì càng choáng hơn khi biết bao nhiêu hình ảnh sống động của chồng dì và cô ta. Với bản lĩnh của một bà chủ, dì liếc nhìn chồng đang ngủ say, lặt lưỡi một cái rồi quay quả trở về phòng, chụp lại toàn bộ tin nhắn, lấy số điện thoại của cô bồ trẻ. Xong xuôi dì lên kế hoạch cho vụ bắt ghen thật là chi tiết. Ngày mai, đúng thế, ngay sáng ngày mai, dì sẽ không ra lò mà sẽ gọi mấy thằng xã hội đen dì quen đi theo lão chồng để tìm cái ổ con chuồn chuồn. Dì sẽ không thèm đánh cho bận tay, mà chỉ đến 2 năm rõ 10 rồi về làm thủ tục để đôi chim cu đến với nhau cho thỏa nỗi nhớ. Nhưng dì lại không ngờ con tiểu tam kia không biết sợ là gì. Nó còn đưa giấy xét nghiệm ADN của 2 cha con cho chính thất. Gã chồng lúc đầu van xin thống thiết vợ không được ly hôn, nhưng hình như sức mạnh tình yêu với cô bồ trẻ và trách nhiệm với thằng giống vàng cao hơn cái tình nghĩa vợ chồng bao năm. Gã hất hàm: "Một là em đồng ý cứ như thế này, kinh tế em vẫn quản như trước. Anh chỉ lấy lãi của quán phở anh mở cho thằng cháu em làm quản lý tháng 50 triệu để nuôi thằng hương khói.
hay là ly hôn, tài sản chia 4, 2 đứa con gái và 2 vợ chồng đều như nhau, vì ai cũng có công. Đau đớn uất hận, dì bỏ về quê chơi rồi tính tiếp. Chuyện chồng của dì lan nhanh trong làng như một cơn gió. Cứ dăm ba người tụ lại là họ lại đưa ra bàn tán, chia ra 2 luồng ý kiến. Một thì cho là cứ chấp nhận thế đi, mình có 2 đứa con gái thôi, cũng xây dựng cả rồi, sau này về già chết đi, cô kia hương khói chả tốt hơn con rể à. Đầy gia đình xưa kia, cụ bà còn tự tìm vợ cho chồng ấy chứ, rồi họ cũng vẫn sống bình thường cả đấy thôi. Một phe trẻ hơn thì phản đối. Nếch luôn đi, tống cổ cái thằng chồng ra khỏi nhà 2 bàn tay trắng. Gớm, các vị làm như dễ thế. Họ gây dựng cơ ngơi như này là do xưa nhà lão Ý có tiền, mở lò bánh ra là do bố gã truyền lại. Gã lại con một, xưa nay chăm chỉ, tài sản đều đứng lên 2 vợ chồng. Các bà cướp không của lão mà dễ thế. Còn vài luồng ý kiến khác cứ đối đầu chan chát vậy đó. Mà người đời nó lạ lắm cơ. Chuyện nhà mình chả ra gì, nhưng chuyện thiên hạ thì bản như các chuyên gia ấy. Rồi chuyện tiền nong cho con dâu, con trai bà cũng xông xênh hơn. Còn bảo hay là thuê người rửa bát theo giờ, ban ngày thì thuê, còn đêm thì dì Dung rửa cho đỡ vất vả. Dung thấy mẹ cũng dễ dãi hơn nên lại lụi hụi làm mà không đòi hỏi gì nữa. Tiền thì thay vì cho 100, nay cho 500, 1 triệu mà mua sắm. Có tiền đôi trẻ líu díu chở nhau đi chơi rất vui. Nghe bố nói thế, Dung nửa mừng hay mình có bầu, nửa lo hay là chỉ chậm kinh thôi. Vì dạo này cô cũng không đều tháng như trước kia nữa. Để khẳng định thực hư, cô ra tiệm thuốc mua que thử, và tiếng hét phấn khởi của cô khiến cả nhà vỡ òa sung sướng. Trời ơi, có bầu rồi. Ôi trời đất ơi, sao nhà tôi vô phúc thế này hả giời. Tôi ăn ở có trên có dưới, luôn chăm lo quan tâm mọi người, tuần tiết lễ Tết, từ người sống đến người chết đều chu đáo. Mà sao nhà tôi lại bạc phước thế này hả giời. Ông ở trên cao sao không soi xét, chở che cho gia đình tôi với hả? Ông trời ơi là ông trời. Bà Liên vật bên này vật bên kia, tay đấm ngực thùm thụp, khiến người ta quên cả cái việc người vừa trải qua cơn đau cắt da cắt thịt là Dung, con dâu của bà. Người không biết lại ngỡ chính bà mới là người ngã, chính bà mới là người bị sảy thai ở tháng thứ 3. Bà gào khóc thống thiết, nước mắt nước mũi giàn giụa khắp mặt. Đôi lúc bà phải ngừng kêu gào để mà hỉ mũi cái xoẹt. Dòng nước mũi xỉ toẹt xuống đất. Xong bà đưa tay vắt mũi rồi quệt luôn xuống giường. Bà đấm ngực bứt tóc rồi khóc lóc khiến ai nhìn vào cũng xót xa thương cảm. Khổ quá, mong mỏi mai mới có tí cháu, là cháu trai hay sao ý. Chưa rõ nhưng bà Tùng, bác con Dung bấm ngày đậu thai thì khẳng định là cháu trai đấy. Mà bà Liên này từ lúc con dâu có bầu cũng chiều lắm ấy. Tôi thấy đi cắt thuốc an thai rồi tẩm bổ suốt, lại còn thuê cả người rửa bát cho nó nghỉ ngơi. Con này đúng là số khổ. Bố mẹ thì mất sớm, lấy chồng thì 6-7 năm mới có thai. Ai ngờ qua về dỗ mẹ, trượt chân ngã sảy thai mất rồi. Cái tháng thứ 3 này quan trọng lắm, sơ sảy cái là hỏng luôn. Giờ sảy rồi phải giữ gìn cách xa ra mới thả, kẻo quen dạ lại hỏng nữa thì lại khổ thân. Mấy người hàng xóm, kẻ động viên bà Liên, người thì thào bàn tán chuyện của Dung. Quả đúng là sau khi cô chìa chiếc que 2 vạch ra thì bà Liên vui lắm. Ngay lập tức bà sửa lễ dâng lên tổ tiên trong nhà, sắm cả lễ đưa cho con dâu về tạ lễ cha mẹ nó hẳn hoi. Thôi thì cứ phải tâm linh đầu cuối cho nó yên tâm. Gì thì gì, tiền xuất Phật biết chứ lị. Chả lẽ dâng lễ chu đáo thế mà ông bà thông gia dưới suối vàng lại không phù hộ cho con mình ư? Còn ông bà cha mẹ dòng tộc nhà chồng bà nữa, bà lúc nào chả chu đáo hương hoa đầy đủ, nay trả công bà là đúng quá rồi còn gì. Cứ tuần bà lại bắt con trai chở mình xuống nhà thầy thuốc cắt thuốc an thai, thuốc bổ về sắc cho con dâu uống. Mặc dù nó kinh, mỗi lần ngửi mùi thuốc con bé đã nôn ầm ầm, bà cũng vẫn bắt bịt mũi, uống hết bát thuốc mới được yên với bà. Thuê người giúp theo giờ rửa đĩa, bà cũng thuê. Thôi thì ăn ít đi tí
để con dâu có thời gian nghỉ ngơi dưỡng thai. Ngay cả chuyện vợ chồng gần gũi bà cũng cấm luôn. Gì thì gì chứ cái chuyện ấy kiêng được là tốt nhất. Chứ mà tuổi trẻ ham hố nay sơi mai sơi, khéo thai chưa yên đã hỏng. Bà là bà cứ cấm tất, tối nào cũng nhắc nhở con trai con dâu. Lúc đầu hai cô cậu còn xấu hổ đỏ bừng cả mặt, nhưng sau khi nghe điệp khúc "Vợ chồng quan hệ ít thôi nhá, không tốt cho cháu tôi đâu", nó lặp lại hàng đêm nên hai đứa cũng quen. Thì mẹ nhắc cũng có sai đâu, cứ kiêng đi cho lành. Nói vậy thôi chứ đêm đến đôi trẻ còn đang sức xuân nồng, bảo cấm kỵ làm sao, kiểu gì cũng phải nhấm nháy tí chứ lại. Dung có thai, cơ thể hình như mới nảy nở hoàn hảo hơn ấy. Bầu ngực căng tràn sức sống, cặp mông như căng mẩy hơn, lại an nhàn thảnh thơi. Tư tưởng phấn khởi, cho nên mặc dù ngén ngẩm nhưng vẫn cứ xinh đẹp, dáng dấp ngon hơn lúc chân son, khiến anh chàng Tú cứ gọi là chẳng muốn rời xa vợ nửa bước. Thế rồi hôm trước Dung xin phép về nhà anh trai ngủ một đêm để mai lo đám giỗ cho mẹ. Nhưng mà bà Liên từ chối, bảo phận gái đi lấy chồng, lại đang bầu bì, không nên qua đêm nhà khác, mai cho về sớm là được chứ gì. Và rồi sáng sau bà mới đồng ý cho con dâu về trước, lo làm cỗ với mọi người. Con rể là khách, gần trưa sẽ vào sau. Dung về cùng chị dâu, các bác mợ xúm xít người nhặt rau, kẻ thịt gà đổ sôi, tiếng dao thớt bắp bắp, tiếng xào rán xèo xèo và mùi thức ăn thơm lừng bay khắp ngõ. Mọi người bên nhà từ bà nội đến cô dì chú bác, ai ai cũng mừng cho vợ chồng đứa cháu số khổ. Bà mợ còn giao nao sẽ gom đồ sinh của cháu nội ngoại cho lấy khước, toàn đồ xịn do bố mẹ cháu kinh tế khá giả. Người thì bảo sẽ gom đồ bầu, xe nôi, giường cũi cho cháu lấy may, toàn là người nhà, máu mủ ruột già cả, nên việc gom đồ cũ cho là việc rất bình thường. Vừa nấu cỗ, chuyện trò, loáng cái cỗ lên bàn, hai anh em dâng nén hương thơm, kính cẩn mời cha mẹ về chứng giám. Khi cha mất, Hải anh trai Dung mới 19, Dung 14. Năm sau mẹ vì thương cha, khóc quá phát bệnh cũng đi luôn. Nay hai anh em cũng đã trưởng thành, anh đã có gia đình, có hai đứa con trai gái đầy đủ. Vợ chồng cũng chịu thương chịu khó, khắc phục những vất vả, không người nương dựa, tự tay bươn trải. Nay đã xây dựng được căn nhà khang trang, hàng quán cũng ổn. Còn Dung tuy ở gần nhà, vất vả đường con cái, nhưng nay đã có em bé, quả là một niềm vui vô bờ bến. Đang dâng hương thì bà Liên được con trai đèo vào. Bà xách theo túi hoa quả to đùng. Dung đưa tay đón túi lễ định đặt lên bàn thờ, thì bà Liên lại bảo: "Con phải mang ra rửa đi đã chứ, ai lại dâng luôn thế?" Bác dâu đứng ngoài nhanh nhảu bảo: "Thôi đưa đây bác rửa cho, bầu bì đi lại nhiều không tốt đâu." Dung chưa kịp đáp lời thì mẹ chồng đã gắt: "Bác cứ kệ cho cháu nó làm, việc của chúng nó kia mà." Nghe mẹ chồng nói, Dung líu díu làm theo, xách túi quả ra đến bến rửa thì tạch. Bến rửa ông cậu vừa hất chảo mỡ rán tôm thừa ra nền, vội vào tiếp đón ông bà thông gia của chị mình, mà chưa kịp dội nước quét đi. Nền xi măng lãng nhắn thín, dầu trơn khiến Dung không ngượng nổi. Cô ngã phịch xuống đất, túi quả văng tung tóe. Mọi người cuống cuồng gọi xe đưa cô đi bệnh viện, nhưng có lẽ duyên mẹ con của cô với đứa trẻ quá ngắn, cái thai không giữ được. Vậy là trên viện, Dung khóc hết nước mắt vì đau đớn, vì thương con, xót xa thân mình. Ở nhà mẹ chồng cô cũng đang vật vã, xót công lao tiền của bỏ ra mấy nay. Bà vừa khóc vừa đay trời oán đất, oán cả ông bà thông gia đã chết mà chẳng khôn thiêng, oán trách ông cậu làm ăn vụ tại mà quên việc chính mình bắt con dâu rửa quả mới xảy ra cơ sự. Rời bệnh viện về nhà, Dung có được yên với mẹ chồng giây phút nào đâu. Cứ có người đến hỏi thăm là bà lại đấm ngực thùm thụp, kêu trời trách đất, than khổ than sở. Anh chị Dung thấy thế xin phép cho em lên Hà Nội, nơi quán mình nghỉ ngơi cho khuây khỏa. Nhưng bà không cho đi, còn mắng ngược là tại về dỗ mẹ mới xảy ra cơ sự như thế. Anh trai Dung vốn nóng tính đã quát lại một trận:
Thưa cô, cháu rất nể cô chú là người làng người xóm, nhưng không vì thế mà cháu để cho cô ức hiếp em gái cháu mãi. Người ta có câu trăm cái phúc nhà vợ, không gánh nổi cái nợ nhà chồng. Em cháu về làm dâu cô chú đã 6-7 năm nay, nhưng thử hỏi nó được mấy ngày an nhàn, hay là chỉ có cắm cổ làm không công cho cô chú. Bây giờ một là cô chú cho cháu đón em đi, trước mắt để nó nghỉ ngơi cho khỏe, và thứ nữa là để nó chơi với các cháu cho khuây khỏa đầu óc. Dăm bữa nửa tháng nó ổn thì cháu cho nó về. Mà nhân đây cháu cũng đề nghị cô chú cho vợ chồng nó ăn riêng, để chúng nó có ý thức tự lập, tự vun vén tiết kiệm cho cuộc đời chúng nó sau này. Giả sử sau lần sơ sẩy này nó có bầu lại, cũng có ý thức tự chăm lo cho bản thân, không phụ thuộc vào người khác. Thuốc bắc thì không phải ai cũng tốt đâu. Hải làm một thôi một hồi, nó tức lắm. Trước đây mỗi lần về quê chơi, gọi em ăn bữa cơm thấy con bé cũng tất tả vội vàng, ăn xong còn mau mau về lo hàng quán. Hè năm nào vợ chồng con cái cũng về đi biển chơi, muốn rủ em đi em cũng không dám đi. Lúc nào em cũng báo bận hàng bận quán. Nghĩ thương em, lấy phải thằng chồng lạnh như đất. Mẹ nói đi hướng đông thì cấm dám bước sang hướng tây. Bà Liên thấy Hải làm căng thì cũng xuống giọng. Thôi thôi được rồi, vậy thì cho lên chơi một tuần rồi về làm. Tôi cũng nói để anh thông cảm. Nhà tôi con một nên không cho ăn riêng hay ở riêng được, nhưng sau này tôi sẽ hạch toán hàng ngày, rồi trả công cho hai vợ chồng nó đầy đủ. Rồi thì muốn khám hay chữa gì thì tùy, tôi chả ôm nữa. Bà nói giọng giận dỗi, ý như đấy, từ nay tao không ôm đồm để xem sống ra sao. Đúng là sau thì bà trả công cho hai vợ chồng Dung thật. Cứ cuối tháng bà mở sổ kê khai thu chi cho hai vợ chồng nghe, rồi chia số tiền lãi làm 5 phần, vợ chồng bà 3 phần, là bởi bà tính một phần đó coi như phần tiền trả tiền thuê nhà, và rất nhiều khoản gì Dung cũng chẳng rõ. Túm lại mỗi tháng hai vợ chồng được cầm 4-5 triệu sau khi trừ tiền ăn uống, chi phí sinh hoạt và trăm thứ bà Liên kê ra. 6 tháng sau, Dung lại có biểu hiện nghén. Cô thử que và sung sướng phát khóc khi thấy hai vạch đỏ. Cô không dám khoe vì sợ giống lần trước, nhưng chỉ được 1 tháng cái thai lại hỏng. Lúc này cô mới quyết tâm bắt chồng đi cùng mình lên Hà Nội khám tổng quát. Kết quả bác sĩ thông báo do tinh trùng của chồng cô nhiều con dị dạng, nếu có đậu thai cũng không phát triển thành người được. Một là thai sẽ tự hỏng, hai là khi sinh đứa trẻ ra sẽ yểu mệnh. Vậy thì chỉ có đi sàng lọc rồi thụ tinh ống nghiệm thì mới có cơ may an toàn. Hai vợ chồng về trình bày và xin tiền bà để đi sàng lọc. Vừa nghe đến số tiền từ 200-300 triệu, bà đã nhảy đỏng lên như đỉa phải vôi. Cách gì? Lấy đâu ra mà lắm tiền thế? Vợ chồng có thì bỏ ra mà làm, tôi làm gì có lắm tiền thế? Ông Liên thấy thế bảo, hay là bà bán đi một mảnh đất, lối nào mà trả dành cho con cháu, bây giờ cần thì dùng luôn. Bà dãy này, không, đất ấy không được động vào. Rồi bà bảo bà đi xem bói, do tuổi hai vợ chồng không hợp nhau nên nếu ở với nhau sẽ không có con, hoặc một trong hai sẽ chết sớm. Dung nghe mẹ chồng nói thế thì buồn lắm. Vậy hóa ra nếu cô cứ cố tình đeo bám chồng thì một chấp nhận ở vậy không con cái gì, hai là nếu cố tình đi cấy thì chồng cô hoặc chính cô sẽ bị yểu mệnh. Từ hôm nghe bà Liên nói thế, Dung cũng không thiết ăn uống hay làm lụng gì nữa. Cô như người ốm già, vật vờ mệt mỏi. Việc dọn dẹp hàng ngày cô làm, nay cô cũng chẳng làm. Lúc thì cô ngủ, lúc thì cô ngồi vạ vật, mắt đờ đẫn, nhìn cái gì đó hư vô. Tú thấy vợ như vậy cũng lo lắng, báo cho anh trai vợ và bà dì biết. Mọi người cuống quýt chạy về đưa cô đi khám. Bác sĩ kết luận cô bị trầm cảm nhẹ, cần được quan tâm, chăm sóc nhiều hơn. Bà Liên nghe nói con dâu bị điên thì cứ gào lên rằng nhà tôi vô phúc. Lúc này trong đầu bà văng vẳng tiếng lão thầy bói. Con trai bà không hợp tuổi Sửu, phải là tuổi Mão mới tốt. Mẹ ơi, mai cho con lên thăm vợ con nhé. Sau hơn 1 tuần vợ đi viện khám, rồi ở lại Hà Nội với anh chị và dì để chữa bệnh, Tú mới dám hỏi mẹ. Bà Liên chùi tay vào cái tạp dề, quay sang nguýt con trai một cái. Không, thăm nom làm cái gì?
Nó bị tâm thần giống mẹ nó rồi đấy. Kệ nó, mày đi thì ai bán hàng. Chả là sau khi bố Dung mất, mẹ cô vì buồn lo nghĩ nhiều quá dẫn đến trầm cảm. Nhưng ngày đó hoàn cảnh khó khăn, nhà neo người, nên không có điều kiện đưa bà đi khám chữa thuốc thang gì cả. Suy nghĩ nhiều, không ăn, không ngủ, dẫn tới bệnh nặng mà đi. Mẹ, cô ấy có phải tâm thần đâu, chẳng qua là lo lắng quá mới sinh u uất. Tú gắt lên. Hôm qua điện thoại cho con, nói là đã khá hơn, ăn ngủ được rồi. Mẹ cho con đi đi. Thì bà cho nó đi đi. Vợ chồng lúc ốm đau chả cần nhau thì cần ai. Bà cứ nghĩ lúc bà ốm tôi không chăm sóc bà thì bà có khó chịu không? Bà phải cho nó đi thăm vợ nó chứ. Ông Liên thấy thế thì nhỏ nhẹ bảo vợ, nhưng bà vẫn không nghe, mặt lạnh tanh. Không thăm nom gì hết. Nó đi thì ai bán hàng, ai làm hàng, ai bán hàng với ông. Tôi mệt lắm đấy. Mệt thì đóng cửa nghỉ, sao cứ phải bán hàng mãi làm gì? Tiền kiếm ra chỉ để mà tiêu. Nó ốm đau thì chồng nó phải lên thăm là đúng rồi còn gì nữa. Đáng lẽ ra phải đi thăm mới chứ, nhưng mà không đi, đã nhờ gia đình người ta chăm hộ. Này nó đã khá hơn là mừng lắm rồi. Ông Liên gắt lên. Lúc này bà mới dằn dỗi. Thích đi thì đi, ai thích làm thì làm. Đã vậy thì đóng cửa nghỉ, tôi không làm nữa. Tú lên thăm vợ. Anh Hải bảo Tú, thôi em à, tình hình vợ chồng em cũng nên tách ra mà làm riêng đi. Hay là cả hai đứa lên đây làm cho anh, chứ ở nhà với bố mẹ mải như thế anh không yên tâm chút nào. Bây giờ hàng quán trên này anh cũng rất đông khách. Đây này, anh đang thuê thêm 2 người nữa mà vẫn không xuể. Mày về xem bàn với mẹ, để cho 2 ông bà ở dưới nhà muốn thuê ai làm cùng thì thuê. 2 vợ chồng mày lên đây làm cùng với anh trả lương mỗi đứa 5 triệu một tháng, cơm nuôi. Chịu khó làm rồi gom góp mà đi bệnh viện đặt lịch. Vợ chồng phải có đứa con đấy em ạ. Tú nghe thấy cũng bủi tai, hợp lý liền gọi điện về bàn với mẹ. Ngay lập tức bà lồng lên, quát trong điện thoại. Mày về ngay, tao cấm chỉ. Nếu nó thích ở đấy thì để nó ở đấy, còn mày thì không được phép. Mày bỏ bố bỏ mẹ ở nhà đi thuê người làm để lên đấy làm thuê cho anh nó á? Tao là tao cấm nhá. Mày mà cứ ở đấy thì từ nay không mẹ con nữa gì hết. Đúng là cái đồ bất hiếu. Rồi bà bổ lô bổ loa khóc trong điện thoại. Ôi giời ơi, tôi đẻ con ra tôi nuôi con lớn, để bây giờ nó dày lưng cứng vậy. Nó bỏ tôi nó đi đây. Nó để cái thân già này ở xó quê làm kiếm tiền gom góp, sau này cho nó mà nó bạc quá thế này. Thế thì tôi còn thiết sống làm gì nữa hả? Trời ơi. Nghe thấy thế Tú sợ lắm. Nó sợ mẹ nóng tính, sợ mẹ nó bỏ ăn rồi ốm như dạo vợ nó bị sảy thai, nên hôm sau Tú bắt xe về luôn. Dung thấy thế mới bảo chồng, thôi anh cứ về làm cùng với mẹ. Em ở đây trước mắt là nghỉ ngơi cho khỏe, sau đó thì lúc nào rảnh rỗi ổn định thì phụ với anh chị. Anh ở nhà lúc nào bệnh viện gọi thì lên. Mẹ không cho tiền thì mình đi vay sau trả dần cũng được. Thấy con trai trở về nhà một mình, bà lại bực lắm, gọi điện quát tháo ầm ầm. À, chị giỏi quá rồi đấy. Chị không coi tôi ra cái gì cả, nên bây giờ chị thích đi thì đi, thích về thì về. Đã thế thì ly hôn đi, tôi cưới vợ khác cho con tôi. Chị không cần phải về cái nhà này nữa. Chị tưởng cái nhà này là cái chợ à? Thích đi thì đi, thích về thì về à? Hải nghe thấy em khóc thút thít sau khi nhận điện thoại của mẹ chồng thì hỏi em. Nghe em gái vừa khóc vừa nói. Bà ấy đuổi em, bảo em không được về nhà nữa rồi. Hay là mai anh cho em về? Không về, mày còn đang ốm, đã khỏe hẳn đâu. Mày nói chuyện với thằng Tú đi. Nếu hai đứa hết tình cảm với nhau thì ly hôn, còn nếu vẫn còn yêu thương nhau thì bảo nó lên đây. Dứt ra khỏi cái nhà ấy thì chúng mày mới trưởng thành được em ạ. Mẹ ơi, con không ly hôn đâu. Có con thì có, không thì thôi. Chứ vợ chồng con đang vui vẻ, sao mẹ cứ bắt ly hôn thế? Tú bậm bục với mẹ. Bảo Liên rít lên. À, mày định để cái nhà này tuyệt tự tuyệt tôn hả con? Mẹ đi xem rồi, bỏ nó đi. Mẹ tìm người tuổi mã cho con, không phải lo lắng hay đi viện tốn tiền. Tất cả là do mệnh đấy con ạ. Hai đứa mày không hợp mệnh đâu. Mà mày nghĩ xem, hơn 2 tháng nay nó có thèm về đâu.
Khéo nó ở trên đấy lại có bồ rồi ấy chứ. Hôm tuần trước có người bảo nhìn thấy nó đi ăn với một đám trai gái, vừa ăn uống vừa khoác vai bá cổ đấy. Mẹ cứ nghe người ta nói linh tinh. Mẹ không nhớ làng mình nổi tiếng chuyện tam sao thất bản đấy à? Đấy, như hôm mẹ nghe chuyện bà Phan mắng con mèo có chửa, mà mẹ ra chợ nói cháu gái bà ấy chửa hoang, để rồi bà ấy sang mắng cho rồi còn gì. Chuyện là hôm ấy bà Liên sang nhà hàng xóm mượn được cái cuốc. Cuốc nhà bà có nhưng bà ngại lấy ra, lại thấy con dâu bà Phan mới mua cái cuốc mới, kiểu gì chả sắc hơn cuốc cũ nhà bà cơ chứ. Vừa vào đến ngõ, bà đã nghe trong nhà tiếng bà cụ Phan đang mắng: Con gái con lứa, ở nhà không ở, chỉ giỏi đi chơi đêm. Bây giờ ếnh cái bụng ra mác về đây, cho bà mày hầu hớ con kia. Tao quá khổ đấy mà. Hết con mẹ mày chỉ ăn với đẻ, giờ lại đến mày. Bao giờ tao mới hết khổ đây? Nghe đến đây bà Liên sáng rỡ mắt. Ôi giời ơi, tin hot nhất làng đây rồi. Cháu gái bà Phan mới 17 tuổi, đang học lớp 11, đêm nào cũng đi tới khuya mới về. Hóa ra chả phải đi học thêm học nếm gì, mà là đi với giai. Giờ vác bụng về báo bố báo mẹ. Con mẹ nó năm nay 40 rồi, mà còn đẻ thêm được đứa thứ 3 nữa, được hơn năm kìa. Đúng là đẹp mặt. Vậy là thay vì vào mượn cái cuốc, bà quay đít sang nhà bà Sáu bán bánh mì, kể luôn chuyện cho nóng. Chuyện từ người này sang người kia, thêm mắm thêm muối. Đến tai bà Phan, bà xách con mèo sang tận nhà chửi ầm ĩ. Bà chỉ vào bụng con mèo và nói rằng: Tao nói con mèo nhà tao nó chửa, sao qua cái mồm mày lại thành cháu gái tao thế hả? Bà Liên phải xin lỗi rối rít mới yên. Nhưng mà vì trong đầu bà luôn nghĩ đến những chuyện xấu cho người, thành ra nhìn đâu bà cũng thấy chuyện người này người kia xấu xa hư hỏng. Nhưng lần này bà quả quyết là có người nhìn thấy con dâu bà cười nói rôm rả với mấy đứa con trai là thật. Chẳng hiểu bà đã tiêm nhiễm nhồi nhét những gì vào đầu con trai bà, mà rồi cô Tú đùng đùng lên Hà Nội, lôi vợ ra vỉa hè tát cho vợ một cái, vì cái tội đêm hôm còn đi với bạn trai. Dung thấy chồng đổ oan cho mình, rồi còn ăn một cái tát, thì cô cũng nổi sùng quát lại: Không tin tưởng nhau nữa thì ly hôn đi. Anh về bảo mấy mẹ anh trả công tôi làm ô sin cho gia đình anh suốt 7-8 năm qua, cùng 5 chỉ vàng của hồi môn của tôi. Nghe vợ đòi ly hôn, Tú cuống cuồng xin lỗi, nhưng có lẽ nỗi ấm ức bị sai khiến, chèn ép, khinh khi bao năm nay lại bị vu vạ, khiến Dung kiên quyết đòi ly hôn. Cô sợ ánh mắt sắc lẹm của bà mẹ chồng, sợ luôn những lời nói như dao đâm vào tim cô của bà mà chồng cô lại như chẳng hề nghe thấy hay có động tĩnh gì bênh vợ. Tú van xin mãi chẳng được, cũng nổi khủng: Ly hôn thì ly hôn, cô tưởng tôi không dám bỏ cô ấy à? Vậy là đơn nộp ra tòa. Bà Liên nói bao năm qua tiền bà bỏ ra đi cắt thuốc chữa đẻ cho cô còn quá tiền công của cô, và cả cái dây chuyền vàng lắc tay ấy cũng bị bán mua thuốc hết rồi. Mồm bà thoáng lên xa xả, khiến cho người nghe cũng choáng mà chẳng dám dây lời. Dì Dung, anh trai Dung lúc đầu cũng găng quyết đòi lại công bằng cho cô, nhưng cô lắc đầu: Thôi, cháu chả cần nữa, thí cho bà ấy. Thủ tục làm nhanh chóng vì không có con chung, không cần chia tài sản. Dung ra khỏi nhà với 2 bàn tay trắng, vali quần áo cô cũng chẳng thèm về lấy. Cô ngậm ngùi coi như quãng thời gian qua cháu đi ở tù, này thoát được là đủ vui rồi. Năm sau cô gặp Huy, nhà Huy cũng con một. Huy làm thuê cho anh trai Dung, bản tính chịu khó chăm chỉ, kém cô 2 tuổi. Bố mẹ Huy nghe tin con có người yêu thì mừng lắm, lên Hà Nội gặp con dâu tương lai là ưng liền. Đám cưới được tổ chức rất vui vẻ, đầy đủ lễ nghi. Cưới xong, anh trai Dung tìm điểm đứng ra mở quán cho em với số vốn bố mẹ chồng cho. Có duyên bán hàng, địa điểm đẹp, lại nhờ trời thương, quán của hai vợ chồng đông nghịt khách. Bố mẹ chồng lên phụ, rồi còn thuê thêm 2 người chạy bàn mới xuể. Sau khi cưới Dung, lo mình khó có thai nên cô bàn với chồng tiết kiệm tiền để đi cấy. 1 năm sau vừa gom đủ 300 triệu thì cô cấn bầu. Cả nhà mừng như hội. Mẹ chồng thấy thế bắt con dâu nghỉ ngơi tĩnh dưỡng, lại mở tủ lấy ra 5 cây vàng đưa cho con trai bán dồn để đi về cho an toàn.
Đúng là thời đến khó cản. Dung sinh một bé trai nặng 2 cân 9. Bé rắn giỏi kháu khỉnh, hơn 1 tuổi đã nói như con vẹt, lại khéo mồm lém lỉnh, lúc nào cũng ôm cổ mẹ. Con yêu mẹ nhất trần đời, cháu yêu bà nội nhất quả đất. Và liền sau đó Dung mang bầu tiếp đứa thứ hai. Có chồng trẻ, bố mẹ chồng hiền lành tâm lý, lại có con ngoan, cô như lột xác, trẻ trung tươi tắn và xinh đẹp hẳn ra. Còn về phần gia đình chồng cũ của Dung, như đầu chuyện mọi người đã biết, bà vội vã tìm vợ cho con trai vì đinh ninh là tuổi Mão. Ai dè tuy học cùng khóa tuổi Mão, nhưng thực ra cô lại tuổi Dần, mà con gái tuổi Dần thì đâu dễ bắt nạt. Cô dâu mới luôn vin câu nói lấy cô chỉ cần ăn với đẻ của bà Liên mà chẳng chịu mó tay làm việc gì ngoài việc ăn ngủ rồi canh ngày rụng trứng. Ông chồng bà Liên sau một buổi đi đám hiếu trở về thì lên cơn đau bụng dữ dội. Đưa đi khám, bác sĩ kết luận ông bị ung thư gan giai đoạn 2. Lúc này bà Liên mới cuống cuồng đóng quán đưa chồng đi xạ trị rồi cúng lễ khắp nơi. 2 mảnh đất năm xưa mua cũng phải bán hết để lấy tiền cho con trai con dâu đi chọc trứng, lọc tinh trùng hàng chục lần mà chẳng đậu. Nay lại đổ ra chữa bệnh cho chồng hết veo lúc nào cũng chẳng hay. Tiền hết, bệnh ông thì ngày một trở nặng. Rồi một ngày trong xóm có đám tang đi qua nhà hôm trước, hôm sau ông cũng đi luôn. Trước khi đi ông gọi điện cho Dung nói bố xin lỗi con rồi đi. Lúc đó Dung đang mang thai tháng thứ 3 nên mọi người khuyên cô không nên về. Cô đành nhờ dì mua hương hoa về viếng ông. Cô thương ông phúc phần mỏng, sống thì hiền lành, nhu nhược quá, mà hưởng thọ khi mới bước qua tuổi 60. Bà Liên sau khi chồng mất, tính khí ngày càng đanh đá chua ngoa, hàng quán thì ế ẩm, nên cả nhà hàng ngày ra ngấm vào nguýt, cãi cọ chửi rủa nhau suốt ngày. Thế mới bảo nhân quả đời nay đến sớm lắm. Hôm nay là ngày giỗ mẹ. Dung đứng giữa chợ, đôi mắt ngước nhìn về phía chân trời xa xăm, nơi ánh nắng cuối ngày đang dần tắt. Cuộc đời cô tưởng như đã bị cuốn vào một vòng xoáy vô tận của đau khổ và mất mát, nay đã tìm lại được ánh sáng mới. Nhìn lại những gì đã qua, cô hiểu rằng mỗi hành động, mỗi lời nói của con người đều để lại những dấu vết sâu sắc, không chỉ trong lòng người mà còn trong chính tâm hồn mình. Bà Liên, người từng là nỗi ám ảnh của cuộc đời Dung, giờ đây cũng đã thay đổi. Bà nhận ra rằng trong cuộc sống này, gieo nhân nào ắt gặp quả nấy. Những gì bà đã làm với Dung, dù là do vô tình hay cố ý, cuối cùng đều quay lại ám ảnh chính bà, với sự cô đơn, tiếc nuối và những lời xin lỗi muộn màng. Cuộc đời có nhân có quả, nhưng điều quan trọng nhất không phải là trách móc hay thù hận, mà là học cách yêu thương, tha thứ và sửa sai. Chỉ có như vậy, chúng ta mới thực sự có được hạnh phúc. Quý vị thân mến, sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như mọi người cùng được biết nhé. Còn bây giờ chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.